Wow, xin chào mọi người, mình là Upa. Như chúng ta đã biết, ở mỗi thế hệ vùng đất Pokemon đều có một dòng Pokemon bọ làm đặc trưng riêng. Và vì thế, video hôm nay, Upa sẽ mời các bạn cùng nhau xách vali lên và khám phá một vùng đất lấy cảm hứng trên Vương quốc Anh, đó là Galar. Và Pokemon bọ mà hôm nay chúng ta tìm hiểu sẽ liên quan đến một ngành khoa học quan trọng của những năm Thế chiến thứ hai ở Anh, và đó là gia đình của Pokemon 7 đốm Orbital. Blipbug hay Sachimushi là Pokemon ấu trùng thuộc hệ bọ, được giới thiệu ở thế hệ thứ 8 tại vùng đất Galar. Khi đạt cấp 10, Blipbug sẽ tiến hóa thành Dottler là Pokemon mái vòm, và khi đạt đến cấp 30 thì Dottler sẽ tiến hóa thành Pokemon 7 chấm Orbital. Dòng tiến hóa này là sự kết hợp hài hòa giữa hai khía cạnh là khoa học và sự huyền bí của công nghệ, cũng như là những hiện tượng liên quan đến nó. Để hiểu rõ hơn về những vấn đề này, chúng ta hãy đi sâu vào phân tích từng cấp tiến hóa nha. Dễ dàng nhận thấy, Blipbug có đầy đủ những đặc điểm của một chú ấu trùng, mà ở đây là ấu trùng của bọ rùa. Giờ ta hãy thử nhìn một cách chi tiết hơn. Đôi mắt trong suốt như cặp kính, các chi tiết nhô ra ở phần đầu như những mái tóc rậm hoặc rối, và các chi tiết màu vàng ở cổ lại như một chiếc nơ. Bây giờ nếu tổng hợp lại, các bạn sẽ gợi nhớ tới ai? Đúng vậy, đó là những anh chàng mọt sách. Bookworm hay mọt sách là từ chỉ những người bị ám ảnh bởi sách. Họ có niềm thích thú bất tận với những câu chuyện và kiến thức thú vị bên trong mỗi cuốn sách. Ngoài ra, người ta còn dùng từ nerd để chỉ những người không chỉ mọt sách mà còn rất yếu các kỹ năng xã hội, thậm chí là có tính khí hơi điên rồ. Thực chất từ này thường dùng để chê hơn là khen, bởi chúng ta cần cân bằng giữa kiến thức trên giấy và thực tiễn, vốn dĩ là cái gì nhiều quá cũng không tốt mà mọi người. Theo thông tin Pokédex của bản Pokemon Sword mô tả, Blipbug luôn thu thập thông tin và chúng vô cùng thông minh. Ngoài ra thì Bookworm còn là cụm từ bắt nguồn từ Anh vào thời đại Elizabeth. Worm được dùng để chỉ những kẻ khốn khổ, và tiền tố book được dùng để chỉ những người có vẻ đắm chìm vào việc đọc mà không quan tâm đến người khác. Đây cũng là một cách chơi chữ, khi mọt sách là tên của một loại ấu trùng và Blipbug cũng dựa trên ấu trùng. Sau khi tiến hóa lên Dottler, hình dạng ấu trùng ban đầu đã được thay đổi thành một con nhộng bọ rùa. Tổng thể Pokemon này mang hình dáng giống như một cái mái vòm radar. Mái vòm cho radar hay còn gọi là radome, chữ ghép giữa radar và dome, mái vòm. Thứ này được ra đời để bảo vệ cánh thu phát tín hiệu của radar khỏi những môi trường khắc nghiệt bên ngoài. Dottler dường như sử dụng hệ thống radar của mình để theo dõi môi trường xung quanh. Theo bản Pokemon Shield, khi lớn lên bên trong vỏ, Dottler sử dụng khả năng ngoại cảm để theo dõi thế giới bên ngoài và chuẩn bị cho quá trình tiến hóa của mình. Đôi mắt của nó cũng giống như kính bảo hộ trong phòng thí nghiệm. Các sợi râu trên mặt giống như ria mép, có thể lấy cảm hứng từ các nhà khoa học khuôn mẫu. Có thể thấy ở hai hình dạng đầu tiên là quá trình quan sát thế giới một cách sâu sắc của Orbital. Từ ấu trùng Blipbug đại diện cho những mọt sách tìm tòi và khám phá kiến thức, đến khi trở thành nhộng, khép mình vào một chiếc vỏ và đánh thức sức mạnh tâm linh để theo dõi thế giới bên ngoài trong hình hài của một nhà khoa học. Vậy thì cuối cùng, Orbital sẽ trở thành ai và mang đến kế hoạch gì? Cùng Upa tiếp tục phân tích nha. Orbital là hình thái tiến hóa cuối cùng của Blipbug, với màu đỏ và các đốm trên mình, và dựa theo các dạng tiến hóa trước thì Orbital giờ đây đã là một con bọ rùa đích thực, cụ thể đó là bọ rùa 7 đốm. Điều này giải thích cho tên loài của nó là Seven Spot, Pokemon 7 đốm. Với trí tuệ cấp cao, bộ não lớn và sử dụng thuật thôi miên và kiểm soát tâm trí, Orbital cũng có thể được lấy cảm hứng từ những người ngoài hành tinh thông minh hoặc những nhà khoa học điên đóng vai trò phản diện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng. Họ thường rất thông minh nhưng lại sử dụng trí tuệ đó cho một mục đích xấu xa khác. Nếu nghĩ kỹ một chút thì chúng ta có thể đã bị chúng lừa. Một sinh vật có ích và vô hại như bọ rùa với một nhà khoa học điên sử dụng thuật thôi miên và kiểm soát người khác. Rõ ràng là hai điều này không hề tương thích. Khi xét theo khía cạnh kiểm soát tâm trí thì Upa nhận thấy chúng có liên quan đến Dinocampus coccinelle. Đó là một loài ong bắp cày thuộc họ Draconid đẻ trứng trên bọ rùa. Khi ấu trùng của ong bắp cày nở và hóa nhộng bên trong cơ thể của bọ rùa, nó giải phóng ra một loại virus làm tê liệt vật chủ, điều khiển và bảo vệ vật chủ khỏi những kẻ săn mồi. Bọ rùa trong trạng thái này được ví như thây ma trong nhiều nghiên cứu. Ngoài ra, con trưởng thành của loài ong bắp cày này có đôi mắt xanh lam sáng và thân hình mỏng, đều là những đặc điểm tương đồng với Orbital. Theo Pokédex của bản Pokemon Shield
thì Orbital phát ra năng lượng tâm linh để quan sát và nghiên cứu những gì xung quanh nó. Và những gì xung quanh nó ở đây có thể bao gồm những thứ cách xa hơn 6 dặm, đây là tính chất của radar khi có thể quan sát vật thể từ rất xa. Radar là tên viết tắt của Radio Detection and Ranging, một hệ thống dò tìm sử dụng sóng vô tuyến để xác định khoảng cách hoặc phạm vi, góc phương vị hoặc vận tốc của một hoặc nhiều đối tượng. Trong suốt những năm 1920 đến 1930, Mỹ, Đức, Pháp, Liên Xô và đặc biệt là Anh đã tập trung nghiên cứu về radar và công nghệ này được xem là một bí mật quân sự. Ngay sau khi ra đời, radar đã phát huy tác dụng chiến lược của nó trong một trận không chiến tại Anh diễn ra vào năm 1940. Mặc dù chỉ có cự ly hoạt động trong 10 dặm là khoảng 16 km, nhưng hệ thống đã có độ phân giải đủ lớn để có thể phát hiện một máy bay ném bom hay tiêm kích đang đến gần. Quan trọng hơn, hệ thống đã được sử dụng để chỉ dẫn cho các máy bay tiêm kích của Anh chống lại không quân Đức ngay từ mặt đất, trong khi máy bay của Đức phải đi săn mục tiêu trên không. Và cuối cùng, khi Gigantamax, hình dạng thực sự của Orbital mới được thể hiện rõ. Bộ não lớn của nó đã đạt đến kích thước tối đa và trông nó như một chiếc UFO khổng lồ. Theo Pokédex miêu tả, nếu nó sử dụng hết mọi sức mạnh tâm linh của mình, nó có thể điều khiển tâm trí của mọi sinh vật sống xung quanh. Điều này có thể là cảm hứng từ những siêu ác nhân thường chiếm lấy thế giới bằng cách tẩy não toàn bộ dân số. Cách xuất hiện của Pokémon dựa trên UFO Gala phần nào liên quan đến những câu chuyện ngoài đời thực. UFO thỉnh thoảng được nhắc đến trong lịch sử, nhưng nhiều báo cáo đã được thực hiện ở Anh kể từ những năm 1950. Thường thì chỉ là một vài ánh sáng phát ra trên bầu trời. Đôi khi thì các báo cáo đi xa hơn với các nhân chứng nói chuyện với người ngoài hành tinh và được thăm dò. Các báo cáo tiếp tục trong những thập kỷ tiếp theo ở quốc gia khác. Đôi khi một vật thể xuất hiện trên radar nhưng nhanh chóng biến mất. Mặc dù có nhiều báo cáo, các chính phủ chưa bao giờ đưa ra được lời giải thích chính đáng cho vấn đề này. And it was bright silver in color and it had a dome. A dome. It was tilted to sort of, I could see the occupants in it. You saw people in it? I saw people in it. There were two people in there. These people were beautiful people. Cũng có khả năng những lần nhìn thấy UFO là có thật, bằng chứng là các vòng tròn trên đồng ruộng hay crop circle xuất hiện vào ban đêm trên khắp Vương quốc Anh. Những người ngoài hành tinh có thể hạ cánh đĩa bay của họ xuống trên các cánh đồng lúa mì và để lại những dấu vết hình tròn. Bởi vậy, nếu một ngày nào đó mà Gigantamax Orbital xuất hiện và cướp đi một vài con Ulu hay Mutant, chắc là cũng không có gì lạ đâu nhỉ. Sau khi phân tích thì UPA nhận thấy rằng dòng tiến hóa của Orbital cũng chính là quá trình quan sát một chú ấu trùng về thế giới xung quanh cho đến một sinh vật giống UFO theo dõi thế giới bằng hệ thống radar tâm linh của mình. Phải chăng đây lại là một âm mưu to lớn nào đó phía sau? Chẳng hạn như một con mực bóng đêm nào đó âm mưu thao túng cả thế giới trong anime chẳng hạn. Chỉ nghĩ thôi mà tôi đã hơi rén rén rồi. Nên thôi, chúng ta cùng nhau làm nốt phần phân tích tên rồi trốn vào trong chăn nhé. Blip bug có thể là sự kết hợp của blip là một chấm nhỏ trên radar, hay đó là âm thanh của radar khi tìm thấy mục tiêu, và bug là con bọ. Tên Nhật của nó là Sachimushi, có thể là sự kết hợp của Sachi là giác quan, Search là tìm kiếm và Mushi là con bọ. Doppler thì có thể được kết hợp từ dot là chấm và Doppler là tên của một loại radar. Tên tiếng Nhật Radomushi có thể là sự kết hợp giữa radome là mái vòng radar và Tentomushi là bọ rùa. Cuối cùng, Orbital có thể là sự kết hợp của orb là hình cầu, orbit là quỹ đạo và orbital là một khái niệm trong cơ học lượng tử và Lady Beetle. Đây có lẽ là cái tên thể hiện một chú bọ rùa am hiểu về thế giới khoa học, đúng không mọi người? Tên tiếng Nhật Eorubo của nó có thể là sự kết hợp của El, tiếng Island có nghĩa là kiến thức, hoặc Io là vệ tinh của sao mộc và Orb hình cầu, hoặc Yoru là ban đêm, vì hầu hết các thiên thể chỉ có thể nhìn thấy từ trái đất vào ban đêm. Trước khi kết thúc buổi học hôm nay thì chúng ta sẽ có một chuyên mục ngắn, đó là Who's that Pokemon? Gan tử. Vậy là các bạn có thể hiểu video sau sẽ có nhân vật chính là ai rồi ha. Nếu biết tên của em nó rồi thì mọi người cùng đoán concept phía dưới bình luận nha. Còn giờ thì tạm biệt và hẹn gặp lại mọi người. Goodbye.